Bộ phim mở đầu với cảnh một cặp vợ chồng già vừa bắt cóc một cô gái trẻ đang mang thai về nhà của mình. Cô gái xấu số tên là Shannon, vừa tỉnh dậy đã thấy bản thân bị trói chặt trên giường. Cặp vợ chồng là Audrey và Henry điềm tĩnh ngồi xuống trước mặt và tự giới thiệu bản thân, đồng thời xin lỗi vì đã khiến cô gái hoảng sợ. Bọn họ hứa sẽ chăm sóc cô cẩn thận cho đến khi đứa con trong bụng được sinh ra, đồng thời cũng nói rõ rằng cô sẽ không thể nào thoát khỏi đây. Khi vừa tháo tấm bịt miệng, Shannon liền hét lớn kêu cứu. Thế nhưng toàn bộ ngôi nhà đã được lắp kính cách âm, khiến tiếng kêu của cô hoàn toàn không thể lọt ra ngoài. Cặp vợ chồng dường như đã chuẩn bị cho kế hoạch bắt cóc này từ rất lâu. Shannon sợ hãi hỏi lý do vì sao họ làm vậy với mình. Audrey thẳng thắn trả lời rằng bà ta muốn hồi sinh đứa cháu trai đã mất. Cậu bé tên là Jackson và đã chết trong một vụ tai nạn xe. Shannon lúc này cũng nhìn thấy một đứa bé trong phòng. Ban đầu tưởng là người sống, nhưng khi nhìn thấy một vệt máu chảy dài sau gáy, cô mới nhận ra cậu bé chính là hồn ma của đứa cháu trai Jackson mà bà lão vừa nhắc đến. Bà Audrey dù không nhìn thấy cậu bé, nhưng sau đó vẫn hào hứng kể lại chuyện này cho chồng. Bà ta tin rằng việc Shannon nhìn thấy hồn ma của Jackson là dấu hiệu tốt cho thấy kế hoạch hồi sinh của họ sẽ thành công. Sau khi mọi thứ đã tạm thời xong xuôi, ông Henry vẫn tiếp tục đến chỗ làm như mọi khi. Nhưng vừa ra ngoài sân thì chạm mặt một thanh niên tên Rory, người chuyên dọn tuyết quanh thị trấn. Lo rằng việc anh ta lảng quảng xung quanh sẽ gây rắc rối cho kế hoạch, nên Henry viện lý do vợ mình đang bệnh và muốn nghỉ ngơi, yêu cầu anh ta đừng đến đây thêm lần nào nữa. Lúc này trong nhà, Audrey vẫn đang miệt mài chăm sóc cho Shannon, còn đưa cô gái một vài viên vitamin vì lo cho sức khỏe của cái thai trong bụng. Trong lúc kiểm tra đồ đạc của Shannon, bà ta tìm thấy điện thoại cùng một lọ thuốc trong túi áo của cô. Vì mắt kém nên Audrey không thể đọc được chữ trên lọ thuốc, phải đi ra ngoài để lấy mắt kính. Lợi dụng thời cơ, Shannon bèn chụp lấy chiếc điện thoại để trên bàn, định gọi cảnh sát cầu cứu. Thế nhưng ngay lập tức Audrey đã quay lại, giật cái điện thoại khỏi tay cô. Lúc này Shannon mới phát hiện con gấu bông trên đầu mình có gắn camera, và người phụ nữ chỉ giả vờ ra ngoài để nhìn trộm mật khẩu điện thoại của cô gái. Bà ta sau đó vào Facebook của Shannon, giả vờ đăng vài bức ảnh cô đang đi du lịch, để không ai nghi ngờ việc cô mất tích. Shannon tuyệt vọng cầu xin được thả, tuy nhiên Audrey chỉ lạnh lùng bảo cô tốt nhất nên ngừng chống cự và hợp tác với bọn họ để kế hoạch được diễn ra suôn sẻ. Quay lại quá khứ cách đây vài tháng trước, hai vợ chồng Audrey và Henry vô tình tìm thấy một cuốn sách tà thuật cổ xưa. Bọn họ thử thực hiện một nghi thức trong cuốn sách, dùng máu nhỏ lên xác một con quạ đen, rồi sau đó đọc thần chú. Bất ngờ thay, con quạ sau đó đã sống lại, khiến hai vợ chồng tin rằng cuốn sách này có sức mạnh thực sự. Từ đó bọn họ quyết tâm phải hồi sinh đứa cháu trai bằng mọi giá. Quay lại phía Shannon, trước đây thực ra từng là bệnh nhân của Henry. Cô tìm đến phòng khám của ông ta vì cảm thấy trong người mình có gì đó bất thường. Khi biết bản thân có thai, Shannon không hề vui mừng mà ngược lại còn lo lắng, vì không biết cha đứa trẻ là ai. Biết rằng cô gái tâm trạng đang hoang mang, muốn tìm cách phá cái thai, Henry đã dụ dỗ cô đến nhà ông ta, nhằm bắt cóc cô gái cho kế hoạch hồi sinh. Quay lại thực tại, chiều hôm đó hai vợ chồng đã ghé thư viện trong thành phố, để gặp một người đàn ông tên Ian. Ban đầu tưởng rằng chỉ là một buổi gặp mặt thông thường, thế nhưng sự thật sau đó hé lộ, rằng bọn họ đều là thành viên trong một giáo phái thờ quỷ sa tăng. Mỗi tuần, các thành viên đều tụ họp để thực hiện lễ nghi với đấng bề trên. Tối hôm đó, Audrey và Henry bắt tay vào thực hiện nghi thức hồi sinh, mà bọn họ đã dày công chuẩn bị trong một thời gian dài. Ban đầu kế hoạch là đưa linh hồn của đứa cháu trai vào trong bào thai, để nó được sinh ra một lần nữa. Mặc cho Shannon đang đau đớn, thế nhưng cả hai vẫn quyết tâm tiến hành nghi thức. Bọn họ dùng máu của chính mình làm vật hiến tế, sau đó bắt đầu đọc những câu thần chú trong cuốn sách. Điện trong nhà bỗng chập chờn, còn Shannon thì liên tục co giật. Sau một lúc chờ đợi, bất ngờ linh hồn của Jackson bỗng xuất hiện trước mặt. Hai vợ chồng vô cùng vui mừng, bảo đứa cháu hãy mau chui vào bào thai. Thế nhưng bất ngờ một tiếng động lớn vang lên, trần nhà sập xuống khiến linh hồn cậu bé biến mất. Chưa kịp hiểu chuyện gì, bỗng một con quỷ với gương mặt đáng sợ xuất hiện ngay đằng sau. Nó bước đến chỗ Shannon và chạm vào người cô gái. Bỗng chốc đèn đóm xung quanh bình thường trở lại, con quỷ sau đó cũng biến mất. Audrey sau đó vội đến kiểm tra cái thai trong bụng. Nghe tiếng tim đập khiến bà ta tin rằng cháu trai mình đã nhập vào bào thai, và nghi thức hồi sinh cuối cùng đã thành công mỹ mãn. Sáng hôm sau Henry vừa ngủ dậy, nhìn thấy vợ mình đang dùng chỉ nha khoa trước gương. Ông ta cố gọi nhưng không thấy người phụ nữ trả lời. Đúng lúc này có tiếng Audrey dưới nhà, nhờ ông xuống mang giúp vài món đồ lên phòng. Henry giật mình bèn xoay sang người phụ nữ đang đứng trước mặt. Bà ta từ từ bước đến, dùng chỉ nha khoa cạy từng chiếc răng, cho đến khi miệng ngậm đầy máu. Henry kinh hãi hét lớn, khiến Audrey nghe thấy vội chạy đến cố trấn an. Đến khi ông ta nhìn lại thì người phụ nữ lạ lúc nãy đã biến đâu mất. Trưa hôm đó tại phòng khám, một nữ cảnh sát tên Bellow đã đến tìm, để điều tra vụ mất tích của Shannon, do Henry là một trong những người cuối cùng cô gái đã gặp. Ông ta biết trước sẽ có trường hợp này, nên bình tĩnh giải thích rằng Shannon đã hủy cuộc hẹn, và cả hai đã không gặp nhau ngày hôm đó. Nữ cảnh sát không thấy dấu hiệu khả nghi nên cũng không tra hỏi gì thêm. Lúc này ở nhà, Audrey bỗng nghe thấy tiếng gõ cửa. Khi bước ra kiểm tra, phát hiện một đứa trẻ đầu phủ một tấm vải trắng, giả ma để xin kẹo dù hôm đó không phải Halloween.
Nghĩ rằng là trò đùa, Audrey bèn đóng sầm cửa lại. Tuy nhiên tiếng gõ cửa lại phát ra một lần nữa ở nhà sau. Bà ta đến mở thì giật mình, khi thấy đứa trẻ kia đã ở trong bếp từ lúc nào. Audrey sợ hãi gọi điện thoại cho chồng, nhưng nhận ra người ở đầu dây bên kia không phải Henry, mà là một gã đàn ông với giọng nói trầm đục đáng sợ. Bà ta lo lắng bèn bấm nút thang máy, nhưng bất ngờ từ bên trong, đứa trẻ lúc nãy đã trở nên khổng lồ, lao đến tấn công khiến người phụ nữ sợ hãi hét lớn. Tuy nhiên ngay sau đó nó đã nhanh chóng biến mất, chỉ để lại một tấm vải trùm. Nghĩ rằng bóng ma lúc nãy là con gái của mình, bà Audrey vui mừng đến kể lại cho Shannon. Con gái bà vài năm trước đã tự sát vì trầm cảm, sau khi chứng kiến cảnh con mình chết trong vụ tai nạn xe. Việc gặp lại cô con gái khiến bà Audrey vô cùng hạnh phúc. Sau khi trút hết bầu tâm sự, bà ta liền rời đi. Tranh thủ thời cơ, Shannon liền rung mạnh chiếc giường, khiến con gấu bông trên đầu rơi xuống đất. Cô gái sau đó định phá còng tay để bỏ trốn. Nhưng vừa xoay qua, bất ngờ một gương mặt quái dị hiện ra ngay trước mắt. Đó là linh hồn một người đàn ông, với phần đầu bị bịt kín, cơ thể uốn éo dị dạng vô cùng đáng sợ. Hắn từ từ bò lên người Shannon và cắn vào bụng cô gái. Nghe tiếng hét, Audrey liền chạy vào phòng và chứng kiến cảnh tượng kinh hãi trước mắt. Hồn ma gã đàn ông sau đó đổi mục tiêu, xông đến chỗ người phụ nữ. Nhưng khi Henry vừa trở về, thì nó lập tức liền biến mất không dấu vết. Henry sau đó băng bó lại vết thương cho Shannon, may mắn không nguy hiểm đến tính mạng. Audrey bắt đầu cảm thấy có gì đó không ổn, nghi ngờ rằng kế hoạch của họ có thực sự đúng hay không. Sang ngày hôm sau, trước cửa nhà hai vợ chồng xuất hiện rất nhiều quả đen, như một dấu hiệu cho thấy nghi thức của họ đang có vấn đề. Trong lúc còn đang chưa biết phải làm gì, bất ngờ thanh niên Rory lại xuất hiện trước cửa. Henry không muốn để thanh niên này lảng vảng quanh đây, nhưng anh ta vẫn khăng khăng muốn dọn tuyết dùng cặp vợ chồng. Rory sau đó bắt đầu khởi động máy dọn tuyết. Nhưng chỉ vài giây sau, anh ta bỗng dưng có biểu hiện kỳ lạ, rồi bất ngờ chui đầu vào chiếc máy để tự sát. Nhìn thấy cảnh tượng khiến cặp vợ chồng vô cùng kinh hãi, nhận ra mọi chuyện đã vượt quá giới hạn. Henry cố trấn an vợ mình, bảo rằng cái thai trong bụng của Shannon sẽ sớm được sinh ra. Sau khi xong xuôi, bọn họ sẽ thiêu rụi căn nhà và chuyển đến Mexico để sinh sống. Ông ta sau đó lôi xác Rory vào rừng phi tang, nhằm tránh bị người ngoài phát hiện. Tuy nhiên giữa chừng, bỗng có điện thoại từ nữ cảnh sát Bellow lần trước, muốn gặp ông để hỏi một số chuyện liên quan đến vụ mất tích của Shannon. Nghi ngờ cô ta đã biết gì đó, Henry liền vội lập tức chạy về nhà. Tuy nhiên vừa bước vào, phát hiện vợ mình đã bị bắt nằm trên sàn, nữ cảnh sát thì chĩa súng về phía người đàn ông. Thì ra cô ta đã phát hiện việc Shannon bị bắt cóc. Tưởng rằng mọi chuyện đến đây sẽ kết thúc, thế nhưng bất ngờ nữ cảnh sát thay đổi thái độ, tự lấy súng bắn vào người mình tự sát, giống hệt trường hợp của thanh niên Rory lúc nãy. Dường như cả hai đã bị một thế lực nào đó trong nhà điều khiển tâm trí. Hai vợ chồng Henry tiếp tục mang xác của nữ cảnh sát đi phi tang. Bọn họ giờ đây bắt đầu hoài nghi về nghi thức trong quyển sách, khi đã có đến 2 người bỏ mạng vì nó. Để xác minh sự thật, cả hai sau đó đã mời thanh niên Ian ở giáo phái đến nhà, và cho hắn ta xem quyển sách cổ. Sau khi đọc nội dung bên trong, Ian lập tức nhận ra cả hai đã mắc phải một sai lầm cực kỳ nghiêm trọng. Nghi thức bọn họ đã làm, thực chất có tác dụng triệu hồi một con quỷ tên Sergat. Nó không hồi sinh người chết, mà là mở một cánh cổng địa ngục, để kết nối giữa hai thế giới. Điều đó có nghĩa không chỉ mỗi đứa cháu trai Jackson quay về, mà còn vô tình mở luôn đường cho những hồn ma vất vưởng khác. Ian sau đó đến xem tình trạng của Shannon, và kết luận rằng nghi thức hiện tại vẫn chưa hoàn tất. Việc bọn họ cần làm lúc này, là đưa linh hồn Jackson vào trong bào thai, sau đó nhanh chóng đóng cánh cửa địa ngục. Tuy nhiên để nghi thức thành công, cần phải hiến tế chính bản thân người mẹ. Ian hứa sẽ giúp hoàn thành nghi thức, đổi lại hắn muốn quyển sách cũng như 10.000 đô la tiền công. Hai vợ chồng già lập tức đồng ý không suy nghĩ. Tất cả những gì họ muốn lúc này, chính là được nhìn thấy đứa cháu trai hồi sinh trở lại. Tối hôm đó, cặp vợ chồng đã ở trong phòng Shannon để canh chừng cô gái. Biết được kế hoạch của bọn họ, Shannon cố cầu xin Henry cho mình được sống, để cô có thể trở thành mẹ của Jackson. Tuy nhiên người đàn ông bỏ ngoài tay tất cả mọi thứ. Ông ta đã đánh mất nhân tính, từ lúc dấn thân vào con đường của giáo hội. Henry sau đó tiết lộ một sự thật gây sốc, rằng người gây ra tai nạn khiến Jackson qua đời, thực chất chính là vợ của ông ta. Bà Audrey đã dằn vặt vì chuyện đó suốt nhiều năm. Và Henry hơn bất kỳ điều gì khác, chỉ muốn chấm dứt nỗi đau này cho vợ. Lúc này ở chỗ Ian, đã dành cả đêm để nghiên cứu kỹ cuốn sách tà thuật, chuẩn bị cho nghi thức cuối cùng. Sau khi mọi thứ xong xuôi, hắn quay trở lại nhà của cặp vợ chồng. Henry lúc này đã rải sẵn muối xung quanh căn phòng, nhằm tránh những hồn ma vất vưởng lọt vào bên trong. Ian sau đó cùng ông ta ra ngoài sân, đặt những con chuột chết xung quanh nhà, như một phương pháp để dẫn dụ ác quỷ. Trong khi đó Audrey ở trong phòng, vẽ ký hiệu ngôi sao 5 cánh xuống sàn nhà, chuẩn bị bắt đầu nghi thức. Shannon nhận ra thời gian của bản thân không còn nhiều, bèn giả vờ bảo rằng mình đói bụng, nhờ bà Audrey xuống bếp để lấy thức ăn. Tranh thủ lúc bà ta vừa đi khỏi, cô gái bèn lấy hết sức tháo một bên còng tay, sau đó đập vỡ ly nước để trên bàn, và hét lớn bảo rằng mình đã bị vỡ nước ối. Audrey nhìn thấy sự việc vội hốt hoảng báo tin cho hai người còn lại. Bọn họ nhanh chóng chạy đến để tiến hành nghi thức. Tuy nhiên trong lúc vội vàng, Ian đã vô tình dẫm lên vạch muối dưới sàn nhà.
Hắn ta sau đó mở quyển sách cổ và bắt đầu đọc những câu thần chú bên trong. Trong lúc buổi lễ đang diễn ra, Henry bỗng nhận được cuộc gọi từ người của giáo phái, báo tin rằng Ian đã giết chết mẹ ruột của hắn vào đêm hôm trước. Nhận ra gã thanh niên đang có vấn đề, ông bèn cảnh báo cho Aurey. Tuy nhiên bọn họ lúc này không thể làm gì khác, ngoài việc nhìn nghi thức trước mặt tiếp tục diễn ra. Ian sau đó cầm dao tự rạch chân mình, gương mặt cũng dần trở nên đáng sợ. Nhận thấy thời cơ đã đến, Shannon bèn nhặt lấy mảnh thủy tinh, khống chế Aurey và yêu cầu giao chìa khóa, nếu không sẽ giết bà ấy. Aurey mặc kệ bản thân, đề nghị tiếp tục buổi lễ. Tuy nhiên Shannon biết rằng Henry yêu vợ mình hơn cả đứa cháu trai. Ông ta sau đó ném chìa khóa cho cô gái. Thế nhưng chưa kịp tháo hết còng tay, đã bị Ian lao tới giật lấy. Hắn tỏ ra tức giận vì nghi thức bị gián đoạn, nên đã chuyển qua đâm chết bà Aurey, để bà ấy trở thành vật tế mới thay thế. Lúc này Henry mới bàng hoàng nhận ra, ý định ban đầu của Ian thực chất không phải đóng cánh cửa địa ngục, mà hắn đang muốn triệu hồi một con quỷ khác còn mạnh mẽ hơn. Giữa lúc đó bất ngờ Shannon lao đến, đâm mạnh vào chân của gã thanh niên. Trong lúc hắn đang giật mình, bỗng hồn ma một người đàn ông quái dị từ đâu lao đến, lôi hắn ta đi mất dạng. Hồn ma bịt kín đầu lần trước cũng xuất hiện, cố xông đến định tấn công Shannon. Trong lúc nguy cấp, Henry đã tự mình gỡ trói cho cô gái. Ông ta xin lỗi vì những việc mình làm, và bảo cô hãy chạy thật xa trước khi mọi chuyện trở nên tồi tệ hơn. Đúng lúc đó, một thực thể đáng sợ bắt đầu trồi lên từ trong cơ thể Henry, khiến ông ta hộc máu chết ngay tại chỗ. Thì ra nghi thức của gã thanh niên Ian đã thành công, và thứ mà hắn triệu hồi chính là Van, con quỷ với hình dạng một người phụ nữ mang thai. Lúc này Shannon đang tìm lối thoát khỏi ngôi nhà. Cô đụng độ với những hồn ma vất vưởng, cũng như cả nữ cảnh sát Bellow cùng thanh niên Rory dọn tuyết ngoài sân. Tất cả đều liên tục diễn lại cái chết của mình ngay trước mặt cô gái. Shannon sau đó cướp lấy chiếc xe cảnh sát, vội một mạch bỏ chạy khỏi căn nhà bị nguyền rủa. Thế nhưng giữa đường, cô tận mắt chạm trán với con quỷ Van, nhìn nó chậm chậm bước ngang qua trước mặt. Cánh cổng địa ngục vẫn chưa được khép lại. Liệu rằng đây sẽ là mở đầu cho ngày khải huyền được đề cập trong Kinh Thánh? Hay số phận loài người sẽ có một kết cục khác? Các bạn hãy tự đưa ra suy đoán nhé! Bộ phim đến đây cũng đã hết. Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những bộ phim hấp dẫn khác. Xin cảm ơn và chào tạm biệt.